Đau khổ của nhân sinh đến từ một nửa ham muốn và một nửa so sánh. Thưa quý vị và các bạn, nhân sinh bước trên đường đời sẽ đối mặt với rất nhiều phép thử. Chẳng ai tránh khỏi những thất bại, những thăng trầm, những bi hoan mà cuộc sống đem lại. Ông trời vốn chẳng cho ai tất cả những điều mà người ta mong ước. Có thật nhiều tiền chưa chắc đã hạnh phúc, nghèo một chút chưa chắc đã khổ. Cái lẽ được mất ở đời vốn dĩ vô thường. Bởi vậy, thái độ của chúng ta đối đãi trước sự tình được mất của thế gian như thế nào sẽ dẫn chúng ta đến những cảnh ngộ mảnh đời của chúng ta trong tương lai như thế. Có câu chuyện kể như thế này. Ngày xưa, có hai người cùng đi du ngoạn. Đi được quãng đường tương đối xa thì họ cảm thấy khát nước. Vì vậy, họ cùng chia nhau để đi tìm nước uống. Một trong số họ lấy ra chiếc cốc bằng vàng và người kia lấy ra một chiếc cốc bằng đất. Người cầm chén vàng cảm thấy cao quý và tỏ ra đắc ý, trong khi người cầm chén đất cảm thấy xấu hổ và thấp kém. Nhưng họ đâu biết rằng họ đã quên mất thứ họ thực sự cần là nước, chứ không phải là cái cốc để đựng. Trong cuộc sống, con người thường bị dục vọng của bản thân chi phối, không hài lòng với hiện trạng, không hài lòng với hiện tại của cuộc sống ban đầu, và thường quên lý do tại sao mình bắt đầu, chỉ bởi đã đi mà. Sống ở đời, hãy từ bỏ những dục vọng tham lam không cần thiết. Mọi người thường phàn nàn rằng cuộc sống không suôn sẻ, oán giận số phận không công bằng, cảm thấy rằng họ không có nền tảng và lợi thế. Một cuộc sống rất khó khăn. Như bạn đã biết, ông trời vốn chẳng cho ai tất cả những điều mà người ta mong ước. Người có tiền chưa chắc đã khỏe mạnh. Bạn ghen tị với người khác vì mình nghèo, nhưng người khác ghen tị với bạn vì sức khỏe tốt. Bạn ghen tị với xuất thân của người khác, nhưng người khác lại ghen tị với bầu không khí của gia đình bạn. Có câu nói rằng, người đứng trên cầu nhìn phong cảnh, trên lầu người ngắm cảnh nhìn người. Khi một con vẹt gặp một con vẹt trong lòng sống thoải mái, và con quạ ngoài tự nhiên sống tự do tự tại. Con vẹt ghen tị với sự tự do của con quạ, và con quạ lại ghen tị với sự thoải mái của con vẹt. Vì vậy, chúng đã thương lượng để trao đổi. Cuối cùng, con quạ được thảnh thơi, nhưng hiếm khi chủ nhân vui vẻ. Cuối cùng chết vì trầm cảm. Con vẹt được tự do, nhưng nó yên ổn trong một thời gian không được lâu. Không thể tự mình sinh tồn, cuối cùng cũng chết vì đói. Đường nhân sinh còn dài, không thể có được voi đòi tiên, muốn gì được nấy. Đừng mù quáng theo đuổi hạnh phúc của người khác, có thể điều đó không dành cho bạn. Vẹt ưa nhìn và sẽ bắt chước con người. Chúng thích sự yêu thương và tình cảm của con người. Chúng không phải lo cơm ăn, áo mặc, nhưng chúng muốn theo đuổi sự tự do mà chúng hằng khao khát. Quạ bay tự do trên bầu trời, tận hưởng khung cảnh vô tận của thiên nhiên, nhưng muốn sống một cuộc sống thoải mái mà không cần lao động. Chúng chưa bao giờ bắt đầu từ chính bản thân mình, cân nhắc xem thứ mình đang theo đuổi có phù hợp với mình không. Khi có được, có thực sự hạnh phúc không? Hạnh phúc này có được lâu dài hay không? Khi con người đến một độ tuổi nhất định, họ bắt đầu hiểu rằng có một số việc đã được định sẵn là không thể kiểm soát được. Họ phải học cách buông bỏ những thứ không thuộc về mình. Sống cuộc sống tốt và tận hưởng cuộc sống của chính mình mới là cách sống đúng đắn nhất. Cân bằng cuộc sống giữa năng lực và mong muốn. Hẳn bạn đã từng nghe câu chuyện một sư phụ hỏi các đệ tử của mình: nếu các con đang đun một ấm nước, nhưng nửa chừng đang đun lại thấy không đủ củi, các con phải làm thế nào? Một số đệ tử nói rằng hãy nhanh chóng đi tìm củi, trong khi những người khác nói rằng hãy xin nước sôi hoặc mua chúng. Sư phụ trả lời: tại sao các con không đổ bớt nước trong ấm đi? Kỳ thực trong cuộc sống cũng vậy, chân nào mang giày đó, lượng củi bao nhiêu cũng chỉ đun với lượng nước tương ứng. Ví như trong cuộc sống hiện nay, nhiều người lương tháng 10 đồng mà mua túi hàng hiệu đến hết 7-8 đồng. Có người còn nợ nần chồng chất nhưng phải tiếp tục vay mượn tiền để mua ô tô. Một số người xuất thân từ một gia đình tầm thường, nhưng cha mẹ của họ phải cung cấp chi phí sinh hoạt rất lớn. Mức sống là sự cân bằng giữa khả năng và mong muốn của bạn. Bạn có bao nhiêu khả năng, bạn có thể thỏa mãn mong muốn của chính mình và đừng để người khác mang gánh nặng cho bạn. So sánh là kẻ thù lớn nhất của hạnh phúc. Khi nhìn thấy người khác hạnh phúc, nếu so sánh thì chúng ta sẽ cảm thấy bản thân không được hạnh phúc như vậy. Nhưng thực tế có phải vậy không? Dĩ nhiên là không rồi. Hạnh phúc của người khác sẽ không ảnh hưởng đến hạnh phúc của bạn chút nào.
Chúng ta thường thấy mặt tốt của người khác nhưng lại không thấy được sự chăm chỉ đằng sau vẻ đẹp này. Nếu bạn để ý thì những thứ bạn giỏi nhất, những thứ bạn đạt được mà khiến người khác ngưỡng mộ thì bạn đều phải bỏ ra rất nhiều công sức.